nói khác nhiều chứ. Đầu tiên là tôi thấy sân khấu khác, dạ, thứ hai ạ. là tôi thấy MC khác, thứ ba tôi thấy là hình như là cái kiểu hát và cái cách chọn chấm cũng khác. Mời cả hai bạn lên sân khấu nhé. Tan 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 tan. Yeah. Xin chúc mừng Kara Phương và Mia một lần nữa nào. Cho Duy Khánh xin phép được hỏi cảm xúc của Kara. Bạn đã cầm được cái bảng giải nhất tuần này mấy lần rồi? Dạ đây là lần thứ 3 ạ. Trời. Kara Phương và Mia. Tiết mục hôm nay quá xuất sắc. Mình lúc đầu chị với cả anh Hoàng ngồi ở trên phòng hóa trang bàn với nhau ngồi xem băng gốc ấy. Bây giờ hát tiếng Hàn này thì có hiểu gì đâu nhỉ? Hát đúng hay sai cũng thể nào mà biết được. Thế là bọn chị chấm trên tinh thần là cảm xúc. Nếu mà nó có giống thì là cái vũ đạo của bọn em rồi cái cách bọn em diễn này kia thì chị thấy là rất hay. Cái đặc biệt anh thích nhất ở hai bạn á là cái biểu hiện trên gương mặt của mình. Khi mà mình hát á, cái gương mặt và đặc biệt là cánh mắt á, rực lửa. Một cánh mắt nhìn xoáy vào khán giả đang ngồi bên dưới. Cánh mắt cuốn hút tất cả mọi người. Cánh mắt mà có thể là đập bể cái camera đối diện trước mặt em. Cả hai đã hòa quyện với nhau để cho ra một tiết mục kết thúc chương trình hôm nay rất tuyệt vời. Chúc mừng hai em. Dancer. Wow, em chào chị Tuyết. Chị chào em. Chị ơi, chị đứng lùi lại tí xíu nha. Tại chị đứng gần á, khán giả sợ. Đàm Vĩnh Hưng ơi, anh đứng cao cao lên xíu. Dạ, anh che chị Minh Tuyết lại vậy này. Dạ vâng ạ. Ủa? Hả? Chị gì em? Không, che cái phần vai của chị lại á. À, dạ. Có gì đâu, có nhiều thì mình cứ bung nhiều đi chứ. Chị này. Em này. Cứ giỡn hoài thôi. Giỡn mới vui chứ em. Hèn chi nãy giờ thấy anh Lê Hoàng ngồi dưới cười hoài. Trời ơi. Ngay bây giờ chị có sẵn sàng và anh Đạp Vĩnh Hưng có sẵn sàng để nghe anh Lê Hoàng nhận xét không ạ? Rồi, sẵn sàng rồi. Còn chị? Em mời anh. Phương Ngọc Hương, hôm nay tôi muốn quà tặng em. Em mới đưa tay ra nào. Ồ anh này nhận giả mà anh. Đúng rồi anh. Thì hai đứa mình cũng giả mà. Còn hát nốt lên nữa em ơi. Biết đâu có đôi lúc em xa vời vời. Biết đâu có đôi lúc con tim nghẹn lời. Biết đâu có đôi lúc ta quen trở đời. Kề bên nhau quên một chiếc hôn. Tìm được sớm mai nắng nghe với cùng. Thuyền anh ra khơi thì chân mây ưng hồng. Thuyền anh ra khơi có ngại chi sóng gió ơ hò. Trên đoàn thuyền hải âu vui sóng. Anh nhớ đồng làng quê cánh cò bay trên thảm lụa. Đời tự do chan chứa bao tình. Vì tương lai ta đổ giọt mồ hôi.